Xin chào tất cả các bạn và anh chị em. Hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ cách nấu sữa đậu nành mè đen cực kỳ thơm ngon luôn và dễ làm. Với cái cách nấu sữa đậu nành mè đen hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ thì cái phần đậu nành nó không có còn mùi hăng nữa, rất là ngon. Nếu như anh chị em mình thấy thích thì cùng Việt Nguyễn vào bếp thực hiện. Mình sử dụng ở đây là 200g đậu nành. Khi các bạn cho đậu nành vào ngâm, mình nên chọn và lựa những cái hạt nào nó lép và nó hư á, mình nên bỏ trước đi ha. Thì nếu như không thì cái phần sữa mình nó sẽ không ngon. Khi mình cho nước vào như thế này, mình xem cái hạt nào nó hư thì mình sẽ lựa nó bỏ luôn. Và mình sẽ vo cái phần đậu nành này nhiều lần nước đến khi nước trong. Mình sẽ lựa thật là kỹ và nước trong như vậy á, mình vo sạch rồi thì cái khi mình nấu cái sữa đậu nành nó sẽ thơm hơn và kéo dài thời gian bảo quản cái chai sữa đậu nành của mình lâu hơn. Bây giờ mình sẽ cho nước vào mình ngâm. Các bạn lưu ý là khi mình ngâm cái phần đậu nành như thế này thì mình chỉ để khoảng 6 đến 8 giờ là được nha các bạn. Mình không nên để lâu quá, vì lâu quá thì cái phần đậu nành này nó sẽ dễ bị chua. Tiếp theo ở đây là mình sử dụng 30g mè đen. Món sữa đậu nành mè đen cực kỳ thơm ngon và hấp dẫn luôn, có nơi gọi là vừng đen. Mè ở đây trước khi ngâm mình cũng phải rửa thật là sạch, cũng như là bên dưới nó có nhiều cát nữa các bạn lưu ý ha. Mình ngâm cái phần mè này khoảng 1 giờ. Sau khi mình ngâm cái phần đậu nành trước đó rồi thì mình chuẩn bị nấu á, thì mình sẽ ngâm cái phần mè này luôn. Đậu nành ở đây là mình ngâm được 8 giờ nè các bạn. Thì bây giờ mình sẽ lấy ra, mình cũng làm một cái động tác nữa là phải vo và rửa lại cho nó sạch luôn. Nếu các bạn có đủ thời gian thì mình sẽ đãi cái phần vỏ đậu nành ra ha. Còn tuy nhiên là hôm nay Việt Nguyễn cho luôn cả cái phần vỏ đậu nành này vào xay luôn, không có đãi ra. Sữa đậu nành mè đen rất là thơm ngon và dễ làm. Nếu mình có một cái địa điểm để mình kinh doanh á, thì cái phần sữa đậu nành mè đen mà hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ lợi nhuận rất là cao luôn, một vốn mà tới 4-5 lời luôn các bạn. Để cho cái phần sữa đậu nành của mình nó không có còn hăng cái mùi đậu nành nữa, mình sẽ cho vào đây là 700ml nước lọc vào cái nồi. Có nhiều bạn là không có uống được sữa đậu nành, lý do là cái mùi đậu nành nó hơi hăng á. Rồi bây giờ mình sẽ làm cho không còn cái mùi đậu nành luôn, và cái ly sữa của mình uống vào rất là béo và thơm. Một ly sữa đậu nành béo ngậy, thơm ngon. Các bạn lưu ý là Việt Nguyễn chia sẻ công thức và cũng như cách làm rất là kỹ. Nếu như anh chị em mình có yêu thích cái món sữa đậu nành này, xem kỹ những thao tác mà Việt Nguyễn chia sẻ thì sẽ làm được thành công ha. Khi nước trong nồi nó sôi lăn tăn như thế này là được. Các bạn lưu ý là tránh để cái phần nước trong nồi nó sôi hẳn lên, vì khi nó sôi như thế đó thì cái tinh bột của cái hạt đậu nành nó sẽ giảm đi và cái phần sữa của mình nó sẽ ít lại. Và bây giờ mình sẽ cho vào đây là 1000ml nước. Tổng cộng cái lượng nước trong cái phần đậu nành hôm nay là 1,7 lít nha các bạn. 200g đậu nành và 1,7 lít nước. Bây giờ mình sẽ khuấy lên, chờ cho cái phần nước trong cái đậu nành này nó nguội hẳn luôn, rồi mình sẽ đem đi xay cái phần đậu nành này. Đậu nành ở đây là mình cũng đã để nguội rồi các bạn. Thì bây giờ mình sẽ lấy ra, mình cho vào mình xay luôn nha. Mình sẽ lấy cái phần đậu nành ra và 1,7 lít nước này mình sẽ chia ra làm 3 lần xay. Như thế đó thì cái cối của mình nó sẽ được nhẹ hơn và cái máy nó sẽ không có bị nóng. Công thức của cái món sữa đậu nành mè đen này mình sẽ để dưới cái phần mô tả. Nếu anh chị em mình thấy thích và yêu món sữa đậu nành này thì vào cái phần mô tả xem, và mình sẽ thực hiện được một cách rất là dễ dàng luôn. Để lọc được cái phần xác đậu nành, mình sẽ lấy cái miếng vải. Hôm nay mình sử dụng cái miếng vải hơi mỏng thì mình làm luôn 2 lớp. Nếu các bạn ở nhà mà có cái túi vải á, mình cho vào. Phần đậu nành mình xay khoảng 5 phút là nó sẽ mịn. Ở đây là cái phần đậu này nó đã mịn rồi. Bây giờ mình sẽ cho vào cái miếng vải này luôn. Khi mình chia ra nhỏ như thế này mình xay á, thì cái phần máy của mình nó không có bị nóng và nó sẽ không có bị ngưng. Nếu mình xay nhiều quá thì cái máy nó sẽ bị ngưng lại, nó nóng quá nó sẽ ngưng lại. Đậu nành mình đã xay xong, rồi bây giờ mình sẽ túm cái phần vải này lại.
Các bạn lưu ý là mình chỉ bóp nhẹ cái phần đậu nành này thôi nha các bạn. Mình tránh không có bóp mạnh tay quá. Nếu mình bóp mạnh tay quá thì cái phần xác á, nó sẽ tươm ra theo cái phần sữa luôn. Thì khi đó mình uống vào nó sẽ lợn cợn. Cho nên là mình chỉ bóp nhẹ thôi để từ từ cái phần sữa nó sẽ được tươm ra. Để lấy cái phần sữa và cái tinh bột của đậu nành cho nó hết luôn thì bây giờ mình sẽ lấy cái phần xác này tiếp tục mình sẽ xay thêm một lần nữa nha các bạn. Cho nên là lúc đầu Việt Nguyễn có nói rằng là mình phải chia cái lượng nước ra làm 3. Tiếp theo là cái phần mè đen ở đây mình ngâm cũng được 1 giờ rồi. Mình sẽ cho nó vào chung với cái phần đậu nành mà mình xay lần 2 này để xay cái phần mè đen này luôn. Bây giờ mình sẽ cho hết cái lượng nước hồi nãy mà mình chia ra làm 3 các bạn vào xay luôn. Cách nấu sữa đậu nành mè đen hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ khi mình uống vào nó không có còn cái mùi hăng từ cái đậu nành mà nó rất là thơm và béo luôn. Anh chị em mình lưu ý là khi mình vắt cái phần đậu nành như thế này, mình cứ vắt từ từ thôi ha, thì cái lượng sữa nó sẽ được tươm ra và cái phần xác nó sẽ giữ lại. Nếu mình làm nhanh quá thì cái phần xác á, nó sẽ tươm theo cái đường của cái phần sữa đi ra luôn, và cái ly sữa của mình khi uống á, nó sẽ lợn cợn và nó sẽ không có ngon. Và ở đây là cái phần đậu nành mình cũng đã xay xong, và bây giờ mình sẽ cho nó vào nồi nha các bạn. Mình sẽ chế ra để các bạn xem là có lượng nước nó có bị hao nhiều hay không nha. Và ở đây là mình thấy 800 ml nước nè các bạn. Do cái phần bọt nó nằm ở bên trên á, đông là mình thấy 800 ha. Và mình sẽ cho nó vào cái nồi luôn. Tiếp theo là mình cũng sẽ đông luôn cái phần mà đậu nành mà nó có cái phần mè đen. Ở đây là 700, nó có bọt ở trên nè, để mình tính 700 là nó còn 1,5 lít nha các bạn, 1500 ml. Bây giờ mình sẽ sử dụng 30 g lá dứa. Nếu các bạn không có cái lá dứa này thì mình cũng có thể thế vào là vani, nó cũng rất là thơm và ngon nữa. Và bây giờ mình sẽ lấy cái phần lá dứa mình cho vào nha. Khi mình nấu sữa đậu nành, lúc mình cho nó lên bếp á, thì mình để lửa lớn, nhưng mà một lúc khi mà nó đã sôi lăn tăn rồi, mình phải giảm lửa nhỏ lại nha các bạn. Và mình khuấy liên tục như thế này, nếu không á, thì dưới cái đáy nồi nó sẽ bị cháy và nó sẽ có cái mùi khét. Bây giờ mình sẽ hớt hết cái phần bọt bỏ đi nha các bạn. Như thế đó thì cái ly sữa đậu nành của mình nó sẽ được ngon hơn. Khi cái phần sữa đậu nành mà nó sôi rồi á, thì mình để lại cho nó sôi khoảng 5 phút để cho cái phần đậu của nó được chín hết luôn, và khi đó mình sẽ bảo quản được lâu hơn. Tiếp theo nữa là bây giờ mình sẽ cho vào đây là 150 g đường phèn, để cái phần đường phèn này vào trong cái phần sữa đậu nành mè đen này nó sẽ được thanh hơn. Mình sẽ cho vào đây thêm một tí xíu muối nữa. Các bạn thấy Việt Nguyễn cho có một tí xíu muối thôi nha, để cái vị ngọt của nó được thanh hơn. Nếu mình cho muối nhiều quá thì cái sữa đậu nành mình nó sẽ bị bão hòa và nó sẽ vón thành cục luôn. Các bạn lưu ý là chỉ một tí xíu muối thôi. Bây giờ mình sẽ vớt cái phần lá dứa ra bên ngoài luôn nha. Do mình thấy cái phần lá dứa nó đã chín rồi đó, thì cái mùi thơm nó cũng không còn nữa, nên mình vớt ra luôn. Còn nếu các bạn thấy thích á, thì mình cứ để lại cũng không sao hết. Món sữa đậu nành mè đen này uống nóng hay lạnh gì đều rất là ngon. Hôm nay mình sẽ để nguội và mình sẽ uống lạnh nha các bạn. Và ở đây là cái phần sữa đậu nành mình cũng để nó nguội rồi nè. Cái bề mặt ván ở bên trên, ván đậu như thế này, mình sẽ lấy ra. Ván đậu nằm ở bên trên này, mình ăn nó rất là ngon luôn. Mình nhai á, nó dai dai cực kỳ ngon luôn. Để lấy ra lát nữa ăn rất là ngon luôn nha các bạn. Và ở đây là những chai sữa đậu nành mình đã cho vào chai. Các bạn nhìn thấy có hấp dẫn ghê chưa? Do cái phần đậu nành ở đây mình đã cho cái lượng đường vừa uống rồi, và nó cũng rất là thanh. Nếu như mình thích mà uống nước đá thì mình cũng có thể cho thêm miếng đường, tùy theo cái khẩu vị của gia đình mình nha các bạn. Bây giờ mình sẽ rót ra ly và uống thử để cảm nhận cái độ béo nó như thế nào để chia sẻ đến tất cả các bạn luôn. Thơm cực kỳ là thơm từ lá dứa, thêm cái mùi của mè đen nữa, hấp dẫn lắm luôn á.
khuấy lên. Mời tất cả các bạn và anh chị em mình cùng dùng với Việt Nguyễn ha. Nếu các bạn thấy thích video Việt Nguyễn chia sẻ thì cũng cho Việt Nguyễn xin một cái đăng ký và một cái like nha. Còn bây giờ mình sẽ uống thử và để xem cái độ béo như thế nào. Rất là béo, rất là thơm và cũng rất là ngon. Các bạn cùng Việt Nguyễn thực hiện cái sữa đậu nành mè đen để gia đình cùng thưởng thức luôn nha. Và video của Việt Nguyễn đến đây cũng tạm kết thúc. Kính chúc tất cả các bạn và gia đình nhiều sức khỏe và bình an. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau.